Om Shanti. You see this symbol of swastika? Đây các bạn nhìn thấy chữ vạn. So this symbol of swastika is equally important Cái chữ vạn này nó là rất là quan trọng, either in spirituality and scientifically. cho dù đó là về mặt khoa học hay về mặt tâm hồn. So how this symbol is scientifically important, Tại sao cái biểu tượng này về mặt khoa học nó lại quan trọng như vậy? I shall explain you through this model. Tôi sẽ giải thích cho các bạn qua mô hình này. You see, in this universe, Các bạn biết ở trong vũ trụ, three types of events are running constantly. 3 sự kiện mà liên tục xảy ra, liên tục diễn ra. First one is the historical event. Đầu tiên đó chính là về những sự kiện lịch sử. Second one is the geographical event. Và thứ hai đó chính là về hiện tượng vũ trụ. And third one is the astronomical event. Và thứ ba đó là vũ trụ khoa học. But as we know that this universe is the world of cause and effect. Nhưng các bạn biết là cái vũ trụ này nó bao gồm nguyên nhân và kết quả. Without cause, nothing happens. Nếu như mà không có nguyên nhân thì chẳng có gì xảy ra. So why these three types of events are happening? Tại sao ba sự kiện ấy xảy ra? The reason behind that, Lý do đằng sau đó, three types of speciality of this corporeal world. đó chính là 3 đặc thù của cái thế giới hữu thể này. First one is the light. Đầu tiên đó chính là ánh sáng. The light leading in between is symbolizing sun. Mà cái ánh sáng ở giữa đó là đại diện cho mặt trời. So because there is light of sun, that's why this world is visible. Bởi vì có ánh sáng mặt trời cho nên là thế giới này mới có thể hiện hữu, nhìn thấy được. Second one is the sound. Thứ hai là âm thanh. Because there is sound, that's why this world is audible. Bởi vì có âm thanh mà thế giới này có thể nghe được. And third one is the motion, movement. Và thứ ba đó chính là động cơ, có nghĩa là một động năng. Because there is motion, that's why this world is changeable. Bởi vì động năng cho nên là thế giới luôn thay đổi. If there is no motion, no change. Và nếu như không có động năng sẽ không có thay đổi. But we feel that our universe is constantly changing because there is motion. Và chúng ta cảm thấy rằng vũ trụ của chúng ta liên tục thay đổi bởi vì động năng này. The same thing Baba used to say in Murli, that not a single second match other second. Và cũng tương tự như vậy, ở trong Murli Baba nói rằng mỗi một giây như vậy nó đều là liên quan đến vật chất vũ trụ. Because there is motion and it is constantly changing. Bởi vì do có động năng cho nên liên tục thay đổi. So now this model is especially focused on motion. Và cái mô hình này đặc biệt tập trung vào động năng. Here three types of motions are shown. Và ở đây có 3 loại động năng. There are three types of motions even for soul and even for earth. Và có động năng ngay cả đối với linh hồn và đối với trái đất. Now I shall talk about three types of motion for soul first. Nhưng mà bây giờ tôi sẽ nói 3 loại động năng đối với linh hồn trước. The right hand side of this symbol, golden age and silver age, this part is called positive cycle. Và cái phần phía bên đây đó chính là thời kỳ vàng bạc đó, biểu tượng này đó chính là đại diện cho phía tích cực. And the same positive cycle is called paradise heaven in spiritual language. Và trong ngôn ngữ của tâm hồn thì chúng ta gọi đó là thiên đàng hay thiên đường. Because this is the world of happiness. Bởi vì đây là thế giới của hạnh phúc. And in this duration, soul gets elevated stage. Và trong cái thời gian này linh hồn có trạng thái hướng thượng.
Hindi we call it Sadgati. Và trong tiếng Hindi được gọi là Sadgati. So, and we can say liberation life. Hay chúng ta có thể nói đó chính là giải thoát trong cuộc sống. And the left hand side of this symbol, copper age and iron age, this part is called negative cycle of this world drama wheel. Và phía bên kia của chu kỳ đó chính là thời kỳ đồng, thời kỳ sắt. Thì đó chính là phía tiêu cực của bánh xe vở kịch. And the same negative cycle is called hell. Và cũng cái tuần hoàn mà tiêu cực như vậy được gọi là địa ngục. In this period, soul gets degraded stage. Và trong cái giai đoạn này linh hồn có trạng thái suy thoái. And in Hindi we call it Durgati. Và trong tiếng Hindi được gọi là Dugati. And in the confluence, Và ở thời kỳ chuyển giao, ग्रुप के साथ बैठा हूँ फिर बात करता हूँ. So here in this confluence, Supreme Soul descends here to takes us back. và chính là thời kỳ chuyển giao như vậy, linh hồn tối thượng đến và mang chúng ta trở về. We call it liberation or mukti. Chúng ta gọi đó chính là giải thoát hay là mukti. So liberation, creation and degradation. Vậy thì điều đó có nghĩa rằng chúng ta thấy là giải thoát và chúng ta được cứu rỗi, và cái kia là tha hóa. So these are the three types of motion for soul. Và đây chính là ba động năng đối với linh hồn. And these three types of motion depends upon the secrets of karma philosophy. Và ba cái động năng này nó phụ thuộc vào một cái bí mật được gọi là triết lý của nghiệp. So our action and its result, it is directly related to the world earth. Và tất cả những hành động của chúng ta trực diện đối với lại thế giới. So our earth also has three types of motions. Do vậy đó là lý do vì sao trái đất cũng có ba loại động năng. First type of motion of earth is rotating in its own axis. Và một đó chính là động năng trái đất cứ thế xoay xung quanh mặt trời, trái đất cứ thế xoay. It takes 24 hours for one rotation. Và một vòng xoay như vậy 24 tiếng đồng hồ. And that is why day and night happens. Do vậy mới có ngày và đêm. And second type of motion is earth is not rotating in single stable position. Và rồi cái thứ hai đó chính là trái đất nó không phải là chỉ quay một vòng không đơn thuần không, But simultaneously it is moving forward and getting one yearly cycle within 365 days. mà nó xoay một vòng như vậy đúng một năm là 365 ngày. Which we call it yearly cycle. Hay chúng ta gọi đó là tuần hoàn của năm. So these two types of motions are very well known. Và hai động năng này thì được biết đến rất rõ. Why? Because these two types of motion comes under our limitations and observations. Bởi vì hai loại động năng này nó đến từ cái trạng thái của chúng ta và sự quan sát của chúng ta. But apart from these two types of motions, again there is a third motion of earth. Và hai loại động năng này còn có thêm một loại động năng khác nữa. That is very subtle, very secret and beyond our limitations and observations. Bởi vì nó rất là linh thiêng và nó vượt thoát ngay cả sự tưởng tượng của chúng ta, và nó rất bí thể hiện. That is why human soul cannot know this third motion. Do vậy linh hồn con người không thể biết động năng thứ ba. So this third motion, only this awareness given by Supreme Soul Shiva Baba. Và cái thứ ba này, cái động năng thứ ba này chúng ta chỉ nhận thức được khi Shiva Baba đến và nói cho chúng ta. Now
whatever Shiv Baba has revealed about third motion, Và bất kể những gì Shiv Baba hiển lộ về động năng thứ ba, to understand that clearly, first of all, we need to know that when our earth is getting one yearly cycle within 365 days, và để chúng ta biết được rằng trái đất quay xung quanh mặt trời đúng một năm, có nghĩa là 365 ngày. that yearly cycle is not called as the complete cycle around the sun. That is only a partly cycle of the sun. Nhưng mà nó không phải là xoay hết một vòng quanh mặt trời, mà mới chỉ một phần quanh mặt trời. So, why? Because our sun is very big, about 110 tons bigger than the size of the earth. Và lý do là tại sao như vậy? Bởi vì mặt trời tới 10 kích thước lớn hơn so với lại trái đất. So, our sun is very huge and our earth is a very small point. Hay nói cách khác đó là mặt trời rất lớn và trái đất là một chấm điểm rất nhỏ. Which we cannot show here in this model. This is a reverse, just symbolic to understand. Và ở đây không thể hiện mô hình được bởi vì chỉ là biểu tượng cho các bạn hiểu thôi. For an example, if we take a big ball, Tôi lấy ví dụ nếu như mà chúng ta có một quả địa cầu rất lớn. so this is a ball before you. Đây là quả địa cầu trước mặt bạn. If you take a piece of chalk Và nếu như mà chúng ta chỉ có một cái miếng mẫu nhỏ and draw one line maintaining the center line of this ball, và đó là cây viết chì, và chúng ta vẽ ra một cái đường trên quả địa cầu. so one line of circumference is being drawn. Và do vậy chúng ta thấy một đường vòng tròn được vẽ ra. So by drawing one line of circumference, the whole spherical surface area is not being painted by chalk. Và do vậy chúng ta chỉ cần vẽ một đường vòng tròn thôi, nhưng không phải là toàn bộ quả địa cầu được vẽ bằng cái mẫu viết chì ấy. The whole ball is not becoming white. Và cả quả địa cầu này nó không trở nên lớn hơn. Only as thick the chalk is, only that much line is painted. Hay nói cách khác là cái đường quả cây viết chì như thế nào thì lúc đó chúng ta chỉ vẽ được cái đường ấy xung quanh cái quả địa cầu mà thôi. Similarly, our sun is a very big ball of gases. Cũng tương tự như vậy, mặt trời là một quả địa cầu đầy khí mà rất lớn. And our earth is like this small chalk piece. Và cái quả trái đất chỉ là giống như là cái mẫu mà viết chì ấy thôi. So in one year, our earth is only able to cover one line of circumference around the sun. Hay nói cách khác là trong một năm như vậy á, thì trái đất nó giống như là cái ngòi viết chì á, nó chỉ có viết được một vòng, một cái đường đó quanh mặt trời thôi. So in one year, our earth is not able to cover the whole spherical surface area around the sun. Do vậy là trái đất không thể quay một vòng mà hết mặt trời được. So that is why that yearly cycle is called only partly cycle of the sun, not complete cycle around the sun. Hay nói cách khác đó là cái mẫu viết chì đó chỉ là một cái đường, một phần quả mặt trời thôi, chứ không phải là toàn bộ mặt trời. So how that complete cycle will happen? Vậy thì cái chu kỳ này làm thế nào xảy ra để mà nó bao gồm hết? But it has to happen. Why? Nhưng mà nó phải xảy ra tại sao? Because motion is the law of universe. Bởi vì động năng đó chính là một luật của vũ trụ. So to have that complete cycle around the sun, Do vậy để mà hoàn toàn hết chu kỳ xung quanh mặt trời, you are observing the orbit. The same orbit is shifting very, very slow. và chúng ta thấy cũng là một cái đường ấy, và cái đường này nó dịch chuyển rất chậm. Just you see,
Earth is also rotating and also revoluting and also it is shifting. Và ta thấy rõ rằng là gì? Cái vòng nó xoay, trái đất cũng dịch chuyển, nhưng mà nó dịch chuyển cả về hướng để mà chiều đứng nữa. This is the third motion of Earth. Đó chính là cái động năng thứ ba của trái đất. You see, if I look this orbit from this top or bottom, the orbit will look round. Và nếu như tôi nhìn bên dưới hoặc bên trên thì tôi thấy rõ là cái đường vòng tròn, đó là nó là một vòng tròn. But if you look this orbit from the front side, you will be able to see as one line from the front. Và nếu như bạn nhìn phía hướng này hoặc là hướng này tôi nhìn thì các bạn thấy là cái vòng tròn nó trở thành đường thẳng đứng, chỉ có một đường thẳng thôi. For an example, when we eat meals, the plate looks round. Bởi vì tôi lấy ví dụ khi bạn ăn cơm á, thì bạn nhìn xuống thì cái đĩa nó là hình tròn. After finishing meal, when you wash it and keep it on the rack, Và sau khi bạn rửa xong, bạn bỏ lên cái giá. so from side one it looks round, but for the front side it will look as one straight line. Do vậy nếu bạn đứng thẳng đối với cái đĩa thì bạn vẫn thấy hình tròn. Nếu bạn đứng ngang thì bạn sẽ thấy chỉ có là một đường thẳng thôi. Similarly, in this symbol, two big lines are drawn. One is vertical, other is horizontal. Do vậy trong cái chu kỳ của chúng ta cũng có hai đường thẳng lớn được vẽ như vậy. So why these two lines are given? Tại sao lại có hai đường thẳng này được vẽ như thế? These two lines are exactly the representation of the same line of the orbit which you are able to see from the front. Và hai đường đó đại diện như vậy là do bạn nhìn theo cái hướng ngang của nó, do vậy bạn thấy chỉ có hai đường thẳng, y chang như lúc nãy bạn nhìn đối với cái hình này. Got the point? Các bạn hiểu không? So, since there is a law, motion is the law of universe, that is why this line will never be stopped. Do vậy động năng đó chính là luật của vũ trụ. Vì thế cái đường thẳng nha, nhớ nha, cái đường vòng tròn nãy nãy nó vòng tròn nhưng chúng ta nhìn nó thành đường thẳng thì nó không bao giờ dừng. Just you have observed, this line was vertical. Now it is going to be horizontal. Lúc nãy là bạn thấy cái đường thẳng là thành thẳng đứng, bây giờ nó chuẩn bị thành ngang rồi nè. Again the same horizontal will become vertical. Và rồi cũng đường thẳng ngang này lát nữa thành đường thẳng đứng. But to become vertical from horizontal one, it takes 1250 years of too long time. Nhưng mà để mà nó đứng thẳng ngang như vậy nó mất tới 1250 năm. It means our small Earth is only able to cover 90 degrees spherical surface area of Sun within 1250 years. Hay nói cách khác đó chính là khi mặt trời mà quay quanh một vòng, khi trái đất mà quay quanh một vòng mặt trời á, là chỉ 90 độ một góc thôi. Có nghĩa là góc 90 có nghĩa là ngang với ngày 1250 năm. So naturally we can calculate our small Earth will able to cover the whole spherical surface area around the Sun once in a 5,000 years. Do vậy nếu theo tính toán 4 góc như vậy nhân lên thì chúng ta thấy rằng để mà trái đất xoay hết mặt trăng được đó, thì nó mất 5.000 năm. And this is the biggest cycle, which is called cycle of Kalpa. Đây là một tuần hoàn lớn nhất và hay chúng ta được gọi nó là chu kỳ của nhân loại. It is not imaginary, it happens. Và nó không phải là tưởng tượng nó xảy ra. As 24-hour cycle is day and night cycle. Giống như là một tuần hoàn một ngày, đó là ngày đêm là 24 tiếng. 365 days cycle is yearly cycle. Còn tuần hoàn của năm đó chính là 365 ngày. Similarly, this orbit shifts gradually. 5,000 years is cover the whole spherical surface Và area cũng around tương the tự như sun. vậy, khi cái vòng tròn này mà xoay dịch chuyển quanh được mặt trời á, là nó mất 5.000 năm. And once in a 5,000 years,
và chỉ một lần trong 5.000 năm thôi. This is Kalpa. Đây chính là chu kỳ. And now you see, apart from these two big lines, again 4 short lines are also shown here. Và các bạn thấy là hai cái trục lớn mà chúng ta lại thêm 4 cái đường nữa kẻ ra. What does it mean? Điều đó có nghĩa là gì? These lines exactly indicates the direction of the North Pole of our Earth at a particular situation. Và 4 cái đường này thực ra là nó đại diện cho là bắc phía là trục phía bắc bắc cực đó, là nó dịch chuyển. Các bạn thấy cái đường cái mũi tên đó, mỗi khi nó chỉ ngang đó, thấy không? You see, I have shown Earth on both sides of this line. Đây là ảnh là chỉ ra đây là hai cái cực của cái đường. Why? Because we know our Earth takes 6 months to travel from one end to other end. Và lý do vì sao? Bởi vì hai cái cực này nó mất 6 tháng để mà trái đất có thể dịch chuyển từ cái cực bên đây qua cái cực bên kia. And here I have shown North Pole here. Và đây đó là trục phía bắc cực. It is understood South Pole is here, but why North Pole is highlighted? Và đáng lẽ ra là bắc cực ở bên đây thì nam cực thì bên kia là đúng không? Nhưng mà tại sao lại không bỏ cái từ nam cực vào trong đây mà lại nhấn mạnh cái từ bắc cực? Because the North Pole is very very important of our globe. Bởi vì bắc cực thì nó rất là quan trọng đối với lại quả địa cầu của chúng ta. When we put the model of globe, always North Pole is shown upward, South Pole is downward. Và khi bạn có một cái mô hình về quả địa cầu thì bắc cực nó luôn ở bên trên, còn nam cực nó dưới. Why? Because the North Pole, we know our Earth is a very big magnet. Và nếu mà chúng ta thấy rõ là trái đất nó giống như thỏi 500 lớn vậy. And the North Pole is the positive charge of that magnet, and the South Pole is the negative charge of that magnet. Và phía bắc cực thì đó là dương, còn phía nam cực đó là âm. So North Pole, then positive charge is always considered as the head top of the Earth. Và nó luôn được xem là đó chính là cái đỉnh của trái đất. That is why whenever you draw a map of your house on a paper or your own country, where do you put the North Pole? Do vậy nếu như mà các bạn vẽ bản đồ cái nhà của bạn hay là đất nước của bạn thì bạn nghĩ xem là phía bắc cực đó bạn vẽ ở đâu? Luôn luôn ở trên đỉnh. Because North Pole is top of the Earth. Được gọi đó chính là cái đỉnh của trái đất. And in our school, when geography subject is taught, Ví dụ như trong trường học khi mà học về môn địa lý chẳng hạn, in the book of Atlas, it is very clearly shown that our Earth always rotates anti-clockwise. và trong đó nó đưa ra rất rõ, trong cuốn sách đó là đưa ra rất rõ trái đất quay ngược kim đồng hồ. Earth rotates anti-clockwise. Các bạn thấy không? That is why sun seems to be rising from the east. Do vậy đó là mặt trời có vẻ đi mọc ở hướng đông. If Earth rotates clockwise, then sun seems to be rising from the west. Và nếu như mặt trời mà theo chiều kim đồng hồ thì xoay theo chiều kim, trái đất quay theo chiều kim đồng hồ thì mặt trời phải mọc ở hướng bắc. But our Earth always rotates anti-clockwise. That's why sun seems always rising from east. Nhưng mà trái đất luôn quay ngược chiều kim đồng hồ, do vậy là mặt trời mọc ở hướng đông. But when we look it from the North Pole, you see anti-clockwise. We see it from the North Pole. If we look the same movement from South Pole, it will be looked as clockwise. Và khi chúng ta nhìn phía bắc cực thì chúng ta thấy là nó quay ngược kim đồng hồ. Nhưng mà nếu nam cực thì nó lại quay thuận. Because you see, that is why
our scientists always considered the North Pole as the reference point to study the Earth. Do vậy đã là các nhà khoa học họ luôn lấy cái điểm tham chiếu để mà nghiên cứu về trái đất, đó chính là Bắc Cực. So I told you that the first motion is anti-clockwise. Và giờ đầu tiên lúc nãy tôi nói với bạn đó mà cái động năng đầu tiên đó chính là gì? Ngược chiều kim đồng hồ. And second motion is also anti-clockwise. Và cái thứ hai cũng vậy. These two motions are shown in the book of Atlas. Và đây hai cái động năng này được dạy ở trong trường trong cái môn địa lý. But the third motion is always clockwise. Nhưng mà cái động năng thứ ba thì lại ngược chiều, có nghĩa là thuận chiều kim đồng hồ. And there is only one proof, and that is the symbol of swastika. Đó là bằng chứng duy nhất mà biểu tượng quả chữ vạn. If there won't be any third motion, then here two lines are not necessary. One line was sufficient to show. Và nếu như mà chúng ta thấy không có cái động năng này thì là chính thức thì chỉ cần hai đường thẳng là đủ rồi. Nhưng mà nếu mà chúng ta nhìn chiều này thì chỉ cần một đường thẳng là đủ. But since third motion happens, that is why this line sometimes it becomes horizontal, sometimes it becomes vertical. Bởi vì có động năng thứ ba, do vậy mới có đường thẳng đứng và rồi đường ngang. So these two big lines proves that there is third motion. Do vậy hai cái đường bự đó, hai cái đường mà trục đó thì được chứng minh rằng có động năng thứ ba. But four short line proves that third motion is clockwise. Và bốn cái đường mà phụ đó thì đưa ra rằng là có chiều xoay của thuận đồng hồ nữa. And that's why it is shown clockwise. Do vậy đó là các bạn thấy nó xoay ngược chiều kim đồng hồ. So third motion moving clockwise, when this North Pole enters in upward side, so right from this point, Iron Age starts. Và do vậy khi nó xoay thuận thì lúc đó Bắc Cực là đi lên, chỉ đi lên. Lúc đó là thời kỳ sắt bắt đầu. And when again after 1250 years, when the same North Pole will enter in this positive cycle, so right from this point, Golden Age starts. Và do vậy khi Bắc Cực nó hoàn tất được cái góc độ 90 độ hay nói cách khác 250 năm thì lúc đó nó bắt đầu là chúng ta lại qua một chu kỳ, bắt đầu một chu kỳ mới. When the same North Pole again enters in downwards, so right from this point, Silver Age starts. Nhưng mà khi mà cái Bắc Cực đó nó chuyển đi xuống thì bắt đầu là thời kỳ bạc bắt đầu. When the same North Pole will enter in the negative cycle, so right from this point, Copper Age starts. Nhưng mà nếu như nó đi ngang, mặc dù nó đi ngang thật, nhưng mà nó đi qua phía bên tiêu cực thì lúc đó là thời kỳ đồng bắt đầu. So, but when North Pole enters in the positive cycle, just before that, a very great miracle happens on our earth. Nhưng mà ngay khi mà cái kim chỉ Bắc Cực mà nó đi ngang đối với phía tích cực này thì được gọi trước đó, chỉ được gọi trước đó thôi, có phép màu xảy ra trên trái đất. So what is that miracle? Vậy thì cái phép màu đó là gì? As we Baba's children very well know, that in the complete age only, Supreme Soul Shiv Baba descends here to perform the task of changing the old vicious world to new golden age world. Và chúng ta với tư cách là BK, chúng ta biết rất rõ đó chính là linh hồn tối thượng đến vào thời gian này và người làm nhiệm vụ chuyển hóa từ cái thời kỳ sắt đến thời kỳ vàng. How he does? Và người làm bằng cách nào? First of all, he teaches us the true knowledge. True knowledge. Đầu tiên đó là người dạy chúng ta kiến thức đích thực. There are many knowledge are here, but those knowledge are not true knowledge.
Rất nhiều kiến thức bây giờ được dạy trên thị trường nhưng không phải là thật. The true knowledge is that one which helps soul to purify. Kiến thức thật có nghĩa là kiến thức giúp cho linh hồn thanh lọc. And Baba teaches us Raj Yoga, method of Raj Yoga. Và phương pháp Baba dạy cho chúng ta đó chính là Raj Yoga. So when in mass scale, so many souls starts getting purified by practicing Raj Yoga, Và khi có rối loạn mà khổng lồ thì lúc đó rất nhiều linh hồn sẽ cùng nhau được thanh lọc thông qua Raj Yoga. by their collective vibrations of purity, the physical transformation starts happening on this earth. Và do cái cộng hưởng của đông người mà cùng thực tập thanh lọc như vậy, cái thanh khiết của Raj Yoga bắt đầu có một tác động đối với trái đất. And that physical transformation happens by three means. Và nó sẽ chuyển hóa đối với vật chất trái đất như vậy thông qua 3 phương tiện. First one is the natural calamities. Thứ nhất phương tiện đó chính là thông qua tai ương. And the second one is the civil war. Thứ hai đó chính là nội chiến. What is the terrorism? That is civil war only. Và khủng bố cũng là gì? Khủng bố cũng là nội chiến thôi. And third one is the nuclear war. Và thứ ba đó chính là thông qua hạt nhân. Chiến tranh hạt nhân. It means when North Pole will enter in this positive cycle, just before that, a very, very severe nuclear war will happen on our earth. Và bởi vì trước khi mà cái trụ bắc cực á, nó đi đường ngang đến đối với cái phần mà tích cực, thì lúc đó là một cuộc chiến tranh rất là khốc liệt, quả chiến tranh hạt nhân xảy ra trên trái đất. Because Baba said that nothing of the old world will exist in the new world. Bởi vì Everything must be new form. Baba đã nói rằng chẳng có cái gì thuộc về thế giới cũ mà có thể tồn tại ở thế giới mới. Do vậy tất cả những cái cũ phải được chuyển hóa trong hình thức mới. So to have a complete change of the globe, nuclear war is required. Và bởi vì để thay đổi toàn cầu như vậy, cần có chiến tranh hạt nhân. So when nuclear war will happen within few periods, because we know we are undergoing that situation. Và khi chiến tranh hạt nhân diễn ra thì nó chỉ mất vài thập niên thôi, bởi vì chúng ta thấy biết rõ rằng đây chính là lúc mà đã bắt đầu khởi động rồi. During that period, tremendous heat will generate on our earth. Bởi vì trong quá trình đó, một cái độ nóng mà kinh hoàng sẽ tác động lên trái đất. That heat will be generated in such a way that everything which is visible with his eyes will be turned into ash within no time. Bởi vì cái độ nóng nó phải khốc liệt như vậy để bất kể cái gì mà chúng ta nhìn bằng đôi mắt này, nó sẽ bị thiêu rụi trong vòng khoảng khắc. Because even a single atom bomb, wherever it falls, it will create minimum 1 million Celsius degree temperature. Bởi vì chỉ cần là một năng lượng hạt nhân thôi, khi xả ra thì lúc đó nó tạo ra tới 1 triệu. And this is minimum. The heat generated by hydrogen bomb and nuclear bomb 1 triệu độ nóng. Do vậy đó là lý do vì sao khi họ sử dụng năng lượng hạt nhân để họ chế tạo bom. हेलो अरुण ग्रुप के साथ बैठा हूँ, थोड़ी देर बाद बात करता हूँ. So the heat generated by hydrogen bomb or nuclear bomb, it will be multiple times more. Do vậy cái độ nóng mà từ bom hạt nhân khi mà ném xuống thì nó phải ở mức độ khốc liệt như thế nào. And the interesting fact is that on our earth, no such a metal is existing which can tolerate more than 3000 Celsius degree temperature.
Và đối với bất kỳ một vật thể nào trên trái đất thì chỉ cần 3.000 tế bào độ nóng thôi là phá hủy. So just you can imagine what will happen on our earth. Vậy thì bạn cứ tưởng tượng chuyện gì xảy ra đối với trái đất. All the lands of 7 continents will melt and burn and it will turn into ash within no Và time. tất cả đất đai của 7 lục địa đều bị biến thành tro và giống như bị làm nát như là không có gì. This Baba used to say in Murli, this earth will catch fire. Giống như trong Mali Baba nói trái đất sẽ bén lửa. So, when all the lands become powder, during that period, the gravitational force of our earth will pull all those material inside. Bởi vì do nó đã trở thành tro như vậy, và cái tro như vậy thì tất cả là những gì vật liệu trên trái đất đều bị rút vào trong lòng đất, rút hết. It means all the lands, all the countries existing now, all will rush inside the core. ये अच्छा Do vậy, सुनना चाहते हैं? tất cả các quốc gia đất đai तो अभी đều आधा bị ही hút हुआ है। lại thành cái cốt của nó. हाँ मतलब 10-15 मिनट और लगेगा। आप पहले जाओ ना रेस्ट करो। अच्छा। So all the lands of all countries will rush toward the core and it will form one piece of huge land inside. Và khi nó rút thành cái cốt á, thì lúc đó nó trở thành chỉ còn một miếng đất lớn ở bên trong. So it means, but the miracle I was talking about, Và lúc nãy tôi có nói phép màu, that miracle will happen that the land of Bharat will be never be merged into the water. và cái phép màu đó chính là mảnh đất Bharat á, không bị tan vào trong cái cốt ấy. Why? Tại sao như vậy? Because you see, it has two reasons. First reason is that on the land of Bharat, Supreme Soul descends on Bharat, who is infinity positive energy. Và lý do tại sao có hai lý do. Lý do thứ nhất, linh hồn tối thượng xuống Bharat, và khi đã xuống thì năng lượng rất lớn mang theo. So, by all this positive energy of Shiv Baba, the land of Bharat starts getting recharged. Và khi năng lượng mà tích cực của Shiv Baba khổng lồ như vậy thì cái mảnh đất của Bharat được nạp. If any other country wish to attack on Bharat by nuclear bomb, atom bomb, their negative thought will be turned and it will be pushed back by the force of positive energy of Shiv Baba. Và nếu như quốc gia nào trong khi mà tai ương mà nó bị dịch chuyển và nó có thể dính vào Bharat, nhưng cái sức mạnh của năng lượng tích cực của Baba đẩy nó ra. You see, that is why that country will have any other reason, they will find any other reason to postpone the program of attacking on Bharat. Do vậy đó là lý do vì sao bất kỳ quốc gia nào bây giờ họ cũng đều tìm ra những lý do để mà họ có thể trì hoãn những gì đối với cái việc mà xâm chiếm Bharat. And before final attacking on Bharat, any third country will attack on them, or any severe natural calamities will happen there, so that their existence finish. Do vậy bất kể điều gì mà đi vào nhập vào Bharat thì lúc đó sẽ có tai ương hoặc là sự tấn công để cho cái mảnh đất đó chấm dứt. That is why this land of Bharat is always immortal. Do vậy mảnh đất của Bharat lúc nào cũng là bất tử vĩnh viễn. And here, there is a very unique law of universe, and that law is, here everything is cyclic. Even everything has to complete its own circuit. Do vậy đối với lại luật của vũ trụ là mọi thứ đều theo một chu kỳ tuần hoàn, và mọi thứ khi mà theo chu kỳ như vậy thì nó phải hoàn tất một tuần hoàn của nó.
For an example, if I create negative thought for anyone, Tôi lấy ví dụ, nếu mà tôi suy nghĩ tiêu cực về ai đó, that negative thought will again come back to me after some time. do vậy cái suy nghĩ tiêu cực nó sẽ đi một vòng, sau đó một thời gian nào đó nó quay trở về đúng chỗ của mình, And it will complete its own circuit. hay nói cách khác đó là nó hoàn tất hết tuần hoàn của nó. But when it comes back to me, it will be multiple more times. Nhưng mà khi nó đã quay trở về với mình thì nó đã là nhân lên gấp bội rồi. It means that negative thought which I have created for anyone will have much more bad effect on me. Hay nói cách khác đó là bất kỳ suy nghĩ tiêu cực nào tôi ném ra thì khi nó quay trở về, cái lực mà nó đẩy về phía mình nó nhiều hơn rất nhiều. That is why Shiv Baba always teaches us that always create positive thoughts for anyone. Do vậy Baba mới dạy chúng ta là con hãy luôn có suy nghĩ tích cực cho bất kỳ ai. Because it is much more beneficiary for us. Bởi vì nếu chúng ta suy nghĩ như vậy sẽ có lợi ích cho mình nhiều lắm. If any other country always planning to attack on Bharat, it means they are pursuing their own destruction. Và bất kỳ quốc gia nào mà họ có suy nghĩ tiêu cực tấn công Bharat, điều đó có nghĩa họ đang tạo ra cái sự hủy diệt cho chính họ. So their destruction happens first. Do vậy cái sự hủy diệt ở đất nước họ sẽ là trước tiên. Thus, but apart from Bharat, on the whole globe, when severe nuclear war will start, because one country start, no country will wait. Và chúng ta thấy là chiến tranh hạt nhân đó là Thế chiến thứ ba, chiến tranh hạt nhân và nội chiến khi mà bắt đầu thì lúc đó một quốc gia này bắt đầu thì quốc gia khác cũng phải ra để mà đứng ra nghênh chiến. And that period, that global climate will change rapidly. Và lúc đó khí hậu toàn cầu thay đổi một cách rất nhanh chóng. And due to that, natural calamity will start frequently. It will come frequently and with its own high intensity. Và rồi tai ương sẽ ở mức độ mà nó thường xuyên hơn và nó cường lực hơn. For an example, even anywhere earthquake comes, it never comes more than 8.5 Richter scale. Và bất kỳ bây giờ chỗ nào mà bị động đất nhưng mà nó không còn là dưới 1 chấm nữa, mà nó dưới 1 hectare nữa, mà nó trên. But during that situation, earthquake will come from 10 to 20 Richter scales and even more than that also. Và cũng cái động đất ấy đã có nhớp rồi thì khi nó bị lại nó phải bị lên tới 10 đến 20. And simultaneously inside the earth there are hundreds and hundreds volcanoes are constantly developing. Và ở trong lòng trái đất thì có tới hàng trăm núi lửa, miệng núi lửa bây giờ cũng đang sôi sục. But during that period, that situation, the volcanoes which are more deeper, those volcanoes will come together at a time and get blast at a time. Và khi nó sôi sục như vậy nó động, và khi nó động thì nó bắt đầu là gì? Dịch chuyển lại với nhau. Và khi nó dịch chuyển lại với nhau nó bắt đầu gì? Trụ lại với nhau và nó hợp lực. Và do vậy là gì? Một cuối cùng đó là một vụ núi lửa phun trào thật lớn. So just you can imagine the heat generated by hundreds and hundreds volcanoes inside, it will start melting all icebergs inside the sea. Và các bạn thấy rõ là khi mà núi lửa nó tới hàng trăm ngọn núi lửa chung với nhau thì cái sức nóng của nó ngay cả nó làm tan chảy băng trên biển tan hết. But the heat generated by nuclear bomb will start melting all the ice outside. Nhưng mà còn độ nóng từ bom hạt nhân thì bắt đầu làm tan chảy tất cả đá ở bên ngoài trái đất. So from inside and outside all the ice will finish. Do vậy cả trong lẫn ngoài đá là biến mất. So due to that, sea level will rise 100%. Do vậy do chuyện ấy cho nên mực nước biển tăng lên rất cao. And the second reason is, let the sea level get rise in its own level. Even then,
the land of Bharat will never be destroyed completely. Và ngay cả có mực nước biển cao như vậy, nhưng mà một phần của Bharat, đất của Bharat không bị phá hủy hoàn toàn. Why? Because the geographical situation of our Bharat is in such a way that it is very high from the mean sea level. Và lý do tại sao như vậy? Bởi vì theo địa lý của Bharat thì nó lại cao hơn mực nước biển rất nhiều. But due to the severe earthquake and upwards volcano eruption, again some new lands will emerge around the Bharat. Và bởi vì do là núi lửa phun trào này, do động đất, do vậy có những miếng đất mới xuất hiện. And a new map of Bharat will be created. New map. Do vậy bản đồ mới của Bharat được tạo ra. The existing map of Bharat will not be in golden age. Và cái bản đồ hiện tại của Bharat thì không có trong thời kỳ vàng. Because Baba has said in Murli that nothing of this old world will exist in new world. Bởi vì Baba có nói là tất cả Everything những will gì be new form. ở trong thế giới cũ sẽ không tồn tại trong thế giới mới, mà mọi thứ đều ở trong hình trạng mới. So when that new map will be created, that map will be 100% accurate according to the Vastu science. Và khi mà cái bản đồ mới của Bharat được hình thành thì đó là chính là cái bản đồ mà chính xác, bởi vì do hai khía cạnh, hai dấu hiệu. The map existing now has 100% error according to the Vastu science. Nhưng mà cái bản đồ bây giờ thì đó chính là cái bản đồ mà nó là That according to Vastu science observed in India. So when new map will be emerged, that will be accurate according to the Vastu science. Khi mà đối với các nhà khoa học thì khi mà bản đồ mới xuất hiện thì nó chính xác nè. And the next change will be that the land, whatever have gone inside except Bharat, will be settled in a such a way that with the reference to the equator, equal lands will be distributed. Và khi mà chúng ta thấy rõ là tất cả những cái mảnh đất khác á, thì nó bị biến mất, nhưng mà Bharat, cái Bharat mới á, thì nó ở trong cái đường mà xích đạo á, thì tất cả bên dưới có nghĩa là nó trồi lên. So the land will be same amount of in northern hemisphere and also in the southern hemisphere. Same amount of land will be distributed. Có nghĩa là được hình thành, nó cũng là phía từ cái đường xích đạo đó, phía nam và phía bắc giống nhau. Why? Because when soul is in or set in original state or element, nature also will set in its original state. Lý do tại sao như vậy? Khi linh hồn ở trong thanh khiết thì lúc đó nó ở trong cái trạng thái nguyên thủy của nó, thì trái đất cũng quay trở về trạng thái nguyên thủy của mình. When this happens, immediately our earth get balanced. Và khi cái chuyện xảy ra như vậy, trái đất tự động trở nên cân bằng. When our earth get balanced, immediately the tilted axis becomes straight 0 degree with a jerk. Và khi mà nó cân bằng như vậy, trục trái đất sẽ trở thành đường đứng thẳng. Because it is balanced. Bởi vì cân bằng. When it is balanced, then there is no question of tilting. Và khi nó cân bằng thì không có chuyện mà nó nghiêng như thế này. When our earth becomes straight 0 degree, immediately the next change will be that. Và khi mà trái đất nó cân bằng như vậy, nó ở zero, nó ở số 0 độ, nó ở trục 0 độ. The equal amount of heat and light will fall on the both pole at a time. Thì lúc đó là cái ánh nóng với lại ánh sáng đều cân bằng giữa Bắc và Nam cực. That is why in the positive cycle, golden age and silver age, always there will be 12 hours day, 12 hours night throughout the year. Và cũng do vậy đó là lý do tại sao và ở trong thời kỳ vàng đó là 12 tiếng là ngày, 12 tiếng là đêm. There's no question of long night, short day, long night, because earth is straight. Mà không có chuyện là ngày dài hơn đêm hay là đêm dài hơn ngày,
Bởi vì đó chính là nó là thẳng đứng. And the next change will be that on the both pole, due to same amount of heat falling, no ice formation will be there. Và thứ hai nữa, khi mà trục Bắc cực và Nam cực mà lại đứng thẳng như vậy thì không có chuyện hình thành băng đá. That is why deities never know what ice is. Và do vậy thánh thần không biết là tuyết là gì, đá là gì. And they don't take ice cream Và họ cũng không ăn kem. because they don't know. And also he never offer. Và in cũng both. bởi vì họ không biết và cũng chẳng ai cho họ ăn. And the next change will be that when earth becomes straight, immediately the center point of gravity of our earth will become constant, stable. Và khi cái trục nó mà trục trục Bắc cực và Nam cực nó thẳng như vậy thì lúc đó cái trục trái đất nó ở cái dạng mà thẳng đứng như thế. This is never. Center point of gravity will be stable. Cái trục đó constant. là lúc nào nó cũng vững, nó không có bị xáo động. Why? Because all the lands which are in pieces has formed one piece of used land inside, one piece of used land. Bởi vì tất cả những cái miếng đất đó lúc đó nó đã ở trong cái trạng thái mà ổn định của nó, thì nó ở bên trong đó, lúc nãy là anh nói nó ở bên trong, nó hình thành một cái cốt ở bên trong. So that one land will have one center point of gravity. Do vậy trong một chỉ có mảnh đất thôi. Do vậy trọng lượng trái đất cũng là một. And as we know, the center point of gravity of sun is always constant, stable. Và chúng ta thấy rõ rằng khi mà ở mặt trời mà cái trục đó lúc nào nó cũng ổn định như vậy, nó vững. When both the center point of gravity is stable, then the distance between sun and earth also will be stable. Và do vậy khi nó ổn định như vậy thì khoảng cách giữa mặt trời và trái đất cũng ổn. When distance is stable, constant throughout the year, then immediately in the golden age and silver age positive cycle, this orbit will be full circular round instead of elliptical. It will form full circular. Và các bạn thấy là vì do mà nó có khoảng cách bằng như vậy thì thay vì bây giờ nó chỉ, lúc nãy là anh nói là nó chỉ có đường vẽ cây trì thôi, nhưng mà ở trong thời kỳ vàng bởi vì do nó cân bằng, do vậy nó xoay trong một năm là nó xoay hết mặt trời được. When this orbit becomes full round, immediately throughout the year here, constant heat and light will fall on our earth equal amount throughout the year. Do vậy nó xoay hết một tuần hoàn của một năm như vậy thì mặt trời cũng như độ nóng thì lúc nào cũng ngang nhau, không có chênh lệch. Ngày nào cũng là nóng như thế, độ nóng như thế, ánh sáng như vậy. So when this happens, then here immediately always there becomes one season. Và do vậy ở trong thời kỳ Spring vàng vàng season. chỉ có một mùa thôi, đó chính là mùa xuân. Always here spring season, no winter, no summer, no rainy, only spring season. Nó không có mưa, nó không có nóng và nó cũng không có lạnh, nó không có những chuyện ấy xảy ra. And still we have one proof. Và chúng ta vẫn có một bằng chứng. In temples, in any deities, you might not have seen anywhere, whether Sri Krishna, Sri Rama and other deities wearing shawl, sweater and coats in any temple. Have you seen ever? Và nếu như mà các bạn thấy rõ là nếu như các bạn đến bất kỳ ngôi đền nào mà các bạn thấy cho dù thờ đó là Krishna hay là Radhe hay là Ram, Sita vân vân, các bạn sẽ thấy là không thấy tượng thần nào mang khăn cả. Because always there is spring season. Bởi vì nó Not luôn là necessary mùa there. xuân. Do vậy không nhất thiết phải là có khăn khố gì hết. And the next change will be that when our earth becomes straight, immediately the moon moving around earth will be settled in such a way that in golden age, every night there will be full moon. Every night full moon. Khi mà cái trục trái đất nó thẳng như thế đối với mặt trăng và trái đất và mặt trời, do vậy thì mặt trăng nó cũng ở cái trục thẳng như vậy. Vì thế ở trong thời kỳ vàng đêm nào cũng là trăng tròn, không có trăng khuyết. Here in the golden age and silver age,
no new moon and no eclipses happens. Do vậy trong thời kỳ vàng không có chuyện là trăng non hay là trăng đầy, không có. Why? Because when soul is 16 celestial degree pure, then nature is also 16 celestial degree beneficiary. Bởi vì linh hồn là 16 cấp độ trăng tròn, do vậy tự nhiên cũng là hoàn toàn mang lại lợi ích. So, this is the world of happiness. Do vậy mới gọi đó là thế giới của hạnh phúc. We get happiness from soul and also nature. Chúng ta hạnh phúc từ linh hồn cũng như tự nhiên. When the same North Pole completes the positive cycle within 2,500 years, Và do vậy khi mà nó hết tuần hoàn của 2.500 năm and enters in the negative cycle, again here negative changes happens. Do vậy khi nó kết thúc như vậy, nó bắt đầu đi vào một tuần hoàn của tiêu cực. Vì thế tiêu cực bắt đầu xảy ra. How it happens? Và nó xảy ra bằng cách nào? We saw that in the first phase of Golden Age, inside the earth, maximum lands are unified in one form. Bởi vì lý do vì sao ở trong thời kỳ vàng mới ban đầu thì lúc đó là một khối đất nó hội tụ với nhau trong một khối thôi, một hình dạng. So during that period, in the center point of the globe, heat and gas starts developing. Do vậy trong cái lòng của trái đất thì lúc đó độ nóng và khí ga thì nó bắt đầu kích hoạt. And gradually, its pressure and area expands inside. Và khi nó kích hoạt như vậy, nó dần dần nó nở ra. Till the North Pole reaches to the fag end of Silver Age, the whole globe becomes gas cylinder inside. Và cho đến cuối thời kỳ bạc, bắt đầu qua thời kỳ đồng, thì toàn bộ khí ga nó đã bắt đầu nó ở cái mức mà tối đa của nó ở bên trong lòng đất. But that pressure of gas cannot come out here. Nhưng mà cái áp suất ấy nó chưa bùng nổ vào lúc này. Why? Because the outer periphery of that used land is thick and strong, which can resist that pressure of gas. Tại sao như vậy? Bởi vì cái vỏ trái đất nó vừa dày và nó vừa cứng, nó vừa mạnh. Nó mạnh cho nên là nó có thể chịu được cái lực của cái khí đó. But when North Pole enters in the negative cycle, immediately here the existing soul are influenced by the negativity. Nhưng mà bởi vì do linh hồn bắt đầu đi xuống thời kỳ bạc thì linh hồn bắt đầu bị chi phối, ảnh hưởng bởi tiêu cực. And their negative vibrations, here the pure nature cannot tolerate. Và do vậy cái sóng tiêu cực như vậy thì cái bản chất của, mặc dù đó là gì, chất lúc nãy đất là rất là cứng và mạnh như vậy, nhưng mà nó chịu không nổi. For an example, if you take a pitcher of nectar and a single drop of poison is dropped, the whole nectar is turned into the poison. Và tôi lấy ví dụ như là các bạn có một ly mật ong mà các bạn nhỏ một giọt thuốc độc vào thì toàn bộ ly mật ong ấy bị chuyển. The whole pot of milk is there. Even a single drop of lemon is dropped, the whole milk is spoiled. Và ngay cả một cái bình sữa mà các bạn nhỏ vào một giọt mà chanh thôi là bình sữa hư. Similarly, even a little percentage of impurity, negative vibrations is mixed in the pure nature has a great upheavals there. Do vậy khi mà trái đất mới bắt đầu xuống thôi là cái tiêu cực của con người mặc dù rất ít nhưng mà trái đất không chịu nổi. And that is why when North Pole enters here, negative cycle starts, here very big and very first earthquake occurs. Do vậy là khi mà bắt đầu tiêu cực đến đó thì động đất rất lớn xảy ra. And due to that earthquake, the land get cracks. Và khi động đất như vậy thì đất bị nứt ra. When cracks happens, the pressure which was developed inside finds the way to come out. Và khi do đất nứt ra như vậy thì cái khí ga ở trong lòng đất nó tìm đường để nó lọt ra. And it comes in a tremendous pressure in such a way
that it gets blast at a time. Và do nó phóng ra mạnh quá cho nên là nó bùng một phát. And due to that internal explosion, the all lands are scattered into many pieces and comes in the surface of water, sea water. Do vậy là khi nó ra một sức rất là mạnh thì đất nó bị bung ra ở trên các mặt biển khác nhau. Thus, all 7 continents again starts form. Do vậy 7 lục địa bắt đầu được hình thành. And in parallel to that, the pressure of heat comes out in the forms of volcanoes. Và rồi cái độ nóng đó nó thoát ra dưới hình dạng núi lửa nữa. And due to those volcanoes, many big mountains forms. Và do hình dạng núi lửa phun trào, do vậy có rất nhiều ngọn núi được hình thành. Vì thấy có núi. Like Himalaya, Aravalli, Vindhyachal, any mountains you are seeing is visible, all those formed by volcanoes only. Và ví dụ như là Himalaya này, các dãy núi quả ở bên Ấn Độ, tất cả đều do núi lửa phun trào mà hình thành. So, even now you observe our globe, you will find that the maximum countries are existing above the equator, that is towards the North Pole. Và ngay cả những cái quốc gia lớn mà bây giờ chúng ta thấy rõ là nó được hình thành là trên trục trái đất và ở phía là Bắc Cực. And maximum mountains are also existing above the equator, that is towards the North Pole. Và núi lửa cũng được hình thành cũng y như vậy, có nghĩa là ở phía Bắc Cực. It means during that internal explosion, the maximum lands are pushed towards the North Pole. Và lý do vì sao như vậy? Bởi vì khi mà cái vụ nổ như vậy thì cái số lượng đất tối đa nó đẩy về phía Bắc Cực. When this happens, our North Pole becomes heavier. Và khi chuyện xảy ra như vậy, Bắc Cực trở nên nặng hơn. And our Earth gets imbalanced. Và trái đất mất quân bình. When our Earth is imbalanced, the straight 0-degree Earth, which was here, immediately it tilts back 23.5 degree. Và do vậy đó là thay vì ở trục số 0 là 0 độ, thì bây giờ nó nghiêng về 25 độ hoặc là nó nghiêng về 50 độ, có nghĩa là nó nghiêng. Because it is imbalanced. Bởi vì nó mất cân bằng. So when axis tilts, immediately the original center point of gravity is disturbed. Và do vậy khi mà trục trái đất bị nghiêng như vậy thì lúc đó là cái nguyên thủy, cái yếu tố nguyên thủy của trái đất nó bị quấy nhiễu. When original center point of gravity is disturbed, immediately the distance between sun and earth starts varying. Và do vậy khi mà nó bị quấy nhiễu như vậy thì nó bắt đầu nở ra, nó bắt đầu giãn ra. So it means when in the positive cycle the globe was full circular, when North Pole enters here, immediately orbit becomes elliptical instead of full circular. Và do vậy đó là ở trong phía tích cực thì nó xoay một vòng được, quanh được mặt trời, nhưng mà khi qua phía tiêu cực thì nó không xoay nổi nữa. Instead of round, it becomes elliptical. When it becomes elliptical, immediately different season starts. Thay vì đó là nó xoay vòng tròn thì bây giờ nó là xoay thành cái hình méo rồi, bởi vì nó bị giãn ra. Do vậy thay vì mùa xuân bây giờ nó chuyển thành các mùa. So from here till the end of Iron Age, constantly we find in the negative cycle always volcano eruption and earthquake. Và do vậy phía tiêu cực các bạn thấy rõ là thường thay đổi về mặt thời tiết nè, rồi động đất này diễn ra, rồi núi lửa diễn ra. That is why in time to time and place to place we find so many civilizations evolved and also gone. Do vậy rất nhiều cuộc cách mạng bùng nổ nhưng mà sau đó cũng biến mất. But when again North Pole will complete the negative cycle and when it will enter the positive cycle, so just before that
the world order will be reset. Do vậy đó là lý do vì sao khi trục bắc cực nó ngay khi qua cái tích cực, mà trước khi đi qua tích cực đó, thì trái đất được thiết lập lại. We saw at the end of Silver Age, due to internal explosion, the land was scattered. Và lúc nãy tôi có nói là vào cuối thời kỳ bạc đó, bởi vì do khí ga và do bắt đầu từ cái tiêu cực vào con người mà nó bắt đầu bùng nổ ra. So, at the period of resetting, all the scattered land has to come together. Và vì thế khi nó nổ ra như vậy, cái miếng đất bắt đầu bị nứt ra và bị phân tán. Nhưng khi bắt đầu đến cái tích cực đó, thì các miếng đất bắt đầu quay trở lại và tái thiết lập. How it will happen? For that, it needs external force. Và để làm sao mà xảy ra, để làm được như vậy cần phải lực bên ngoài. Where from that external force will come? For that only, our scientists have invented atom bomb, hydrogen bomb, nitrogen bomb, nuclear bombs, etc. Và cái lực từ bên ngoài đó là gì? Đó là lý do vì sao các nhà khoa học bây giờ họ chế tạo ra đủ loại vũ khí, bom nguyên tử, bom hạt nhân. And we know it is not in one and two pieces. Today's Murli also Baba mentioned. Do vậy nó không phải là chỉ 1, 2 mà hôm nay Baba cũng đề cập. So it is many in many countries with more than sufficient. Do vậy đó là rất nhiều quốc gia. So this we can imagine when North Pole again will enter the positive cycle. Just before that, again there will be nuclear war, and due to that nuclear war, again all the lands will come together, and again our earth will get balanced and straight. Và do vậy đến vào cái chuyển giao đó là bom hạt nhân, rồi chiến tranh, nội chiến và động đất, thiên tai vân vân. Lúc đó diễn ra để mà những đất nó bị nứt ra và bây giờ nó lại tái thiết lập trở lại và để trục trái đất trở nên cân bằng. Thus golden age will come, and again in every 5,000 years, the historical event, geographical event, and astronomical event repeats identically. Do vậy mỗi năm ngàn năm như vậy, 3 sự kiện diễn ra đồng thời. Đó chính là sự kiện lịch sử là, rồi địa lý là, rồi thiên văn học là, ba sự kiện ấy đều xảy ra liên tục. Om Shanti. Here the first section finished. Đó là cái bài đầu tiên kết thúc. Understood? Các bạn có hiểu không? Of course, I have về done tôn giáo á. shortly. Mình nói thêm về tôn giáo. He want to know that also the all about Christian and also this kind of You people. ask questions? Yeah. Yeah. This kind of people, can you explain about the Yeah. the religion? Yeah. Why these lines are there? The religion, Christian and It Christ. starts from here. Yeah. It starts from here. Here, golden age and silver age, only one religion. Trong thời kỳ vàng bạc chỉ một lối Deity sống thôi. religion. Đó chính là lối sống thánh thần. And division starts from here only. Và tôn giáo bắt đầu từ thời kỳ đồng trở đi. And it goes on. Và cứ thế xuất hiện thôi. This is drum. Hả? So to say that the first section, how about the other section? 2 sessions are more, but as you have time,